Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình cởi mở về tình dục và tình yêu. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Ngoài ra, Durex vừa ra mắt dòng sản phẩm mới Durex Jeans vẫn đảm bảo an toàn cho cuộc yêu thêm thú vị với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay lại với Cởi Mở của Vietcetera. Và ngày hôm nay thì mình sẽ là người say hi đầu tiên. Hôm nay chủ đề của tụi mình sẽ nói về cho và nhận, chủ động hay là bị động, hay là kèo trên kèo dưới. Tất cả những câu chuyện đó sẽ được diễn ra trong tập ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ đến phần giới thiệu các host ngày hôm nay. Và như kỹ, y như cũ, chúng ta phải có từ trên, dưới, trên và dưới luôn nha mọi người, chứ không được chọn một trong hai nha. Chào mọi người. Chào em nói trước đi. Tranh nhau đây. Tranh nhau là tốt, tranh nhau là tốt, là có cái để nói. Chào mọi người, mình là Tạ Quốc Kỳ Nam. Và chuyện cho hay nhận, trên hay dưới, đối với mình phụ thuộc vào từng giao dịch. Làm theo brief. Xin chào mọi người, mình là Thùy Minh. Mình hay phải nói tiếng nói thế hệ, nhưng mà riêng trong tập này mình có thể nói tự tin rằng mình là người thích trên thì trên, thích dưới thì dưới. Wow. Versatile. Xin chào mọi người, mình là Trang Chuối. Và tùy theo năng lực của bạn mà có thể đưa mình lên trên hay dưới. Vâng, vừa rồi là phần giới thiệu của ba host. Thì mình muốn nhấn mạnh ba host bởi vì là mỗi lần mình ngồi giữa xong mình hay dẫn chương trình nhiều hơn hai bạn bên cạnh thì mọi người hay nghĩ rằng mình là người chủ sĩ. Nhưng mà thực ra trong cái buổi học cởi mở này thì mình chỉ là học sinh mà thôi. Nhưng mà dù là chúng ta có đang nói về chủ đề nào, chúng ta cũng rất là cảm ơn Durex, hãng bao cao su số 1 thế giới, đã tài trợ và giúp cho chúng ta cởi mở hơn. Rất trôi chảy cho nên mọi người nghĩ là host cũng không sai. Yes. Và chưa kể host là cái người sẽ phải làm rất nhiều những công việc mệt nhọc khác. Trong khi chúng mình thì có thể thoải mái nói, muốn nói gì nói, không cần phải sợ bị mất cấu trúc hay mất đề bài hay cũng không cần phải canh thời gian. Yeah. Cho nên rất là vui vẻ trong chuyện không phải là host. Vậy là cái nhóm host này của mình ngày hôm nay là ở giữa hả mọi người? Versatile hả mọi người, là bánh tráng được đúng không? Vậy thì hôm nay mọi người chọn cái gì? Hôm nay mọi người chọn gì? Chọn trên hay dưới, cho hay nhận? Thì mình sẽ luôn là người bị động trong chuyện tình dục. Trông trên mà hóa ra lại là dưới. Nhưng mà cuối cùng có lấy được cái mình muốn không? Get what you want. Không thì mình thích là người mà mình không bao giờ chủ động nói là câu chuyện tình dục nhé, mình have sex nhé. Mình sẽ ngồi im. Nhưng tất nhiên nó sẽ phải có những cái tips, những cái cách mà mình vẫn đạt những thứ mình muốn, nhưng không phải là người nói ra. Trong BDSM thì có cái từ submissive với mọi người. Và chị Minh rất là giống theo kiểu là sự chảnh chọe của một con submissive. Trong gay thì nó có gọi là submissive và dominant. Thì sẽ có những cái trường hợp như là dominant top hoặc submissive top, hoặc là bottom. Nhưng mà bottom thì sẽ là cái kiểu rất là control, chủ động thì gọi là kiểu power bottom đúng không? Rồi sẽ có kiểu submissive bottom là bottom rất là thụ động và chiều theo ý người kia. Và nhưng mà cái thể loại mà Nam thích nhất là những chàng service top thích phục vụ. Tức là Nam là thích top phục vụ hay là top phục vụ? Thích top phục vụ mình và phải biết cách phục vụ chiều chuộng mình. Thế là power bottom. More so, có nghĩa là chắc là như vậy. Chị biết tại sao không? Tại sao? Tại vì đối với em khi mà là bottom, bước lên giường đã là cho rồi. Cho ở đây chính là cái sự chuẩn bị để mà có thể có anal sex, có quan hệ qua hormone. Thì bottom nào cũng phải có một cái khâu gọi là douching. Dịch thẳng ra luôn là thục rửa hậu môn. Nghe rất là cực khổ đúng không? Thì nó cực khổ y chang như vậy đó. Đúng, nó cực khổ thật mà. Nó là một cái hành trình rất khổ sở, ngồi trong nhà vệ sinh. Rồi chưa kể nếu hôm đó là một cái cuộc hẹn có đi ăn, thì cái bạn bottom sẽ phải rất kỹ lưỡng trong chuyện ăn. Nhiều khi không được ăn gì luôn, hoặc sẽ né, không ốc nè, không lẩu thái nè, không phá lấu, không cà ri. Ăn uống rất là khổ sở để cuối cùng có thể sạch sẽ, an tâm để có sex. Thì cái khâu chuẩn bị đó rất là cực. Cho nên nếu mà có các bạn top đang ngồi đây xem chương trình này thì hãy kéo người partner của mình lại, ôm từ đằng sau thật chặt, xong rồi nói là anh rất appreciate những gì em đã làm cho hạnh phúc chung của chúng mình. Thì cái hành trình của các bạn bottom trong nhà vệ sinh nó sẽ đỡ hoang vu, lạnh lẽo và cực khổ.
Đó là cái quan điểm của em về chuyện cho và nhận ở bước đầu tiên. Còn khi lên giường thì có cả tỷ thứ cần phải nói nữa. Ok, còn đối với Trang thì Trang là một người có tính tranh đấu rất là cao. Tức nghĩa là bây giờ tùy theo cái người đối phương họ có thể làm cho Trang trở thành cái gì thì mình sẽ trở thành được cái đó. Nếu như mà bạn muốn mình làm dom, tức là người cho đi, người chỉ huy, người dẫn đầu cái cuộc yêu thì mình cũng có thể hoàn toàn làm được. Và nếu như mà bạn muốn mình có thể trở thành một submissive, mình cũng có thể làm được luôn. Nhưng cái quan trọng ở đây á, là cái người đối phương có đủ năng lực để điều hướng mình được hay không. Rồi, đúng như dự đoán, đấy là bọn mình chia phe rất là rõ. Thế bây giờ trong cởi mở thì chúng tôi luôn bắt đầu cái cuộc đối thoại bằng cái show trước đấy là Người Lạ Ơi. Thì Người Lạ Ơi thì các bạn cũng có rất là nhiều những cái thông tin khác nhau. Nhưng mà thì mình xin được nói hộ những cái tiếng lòng của những cái người mà hay bị động. Bởi vì một phần mình lại là câu chuyện là phụ nữ. Chúng tôi ở phần cuối thì có cái phần confession đó, mọi người gửi á, thì mọi người hay phải nói đến cái việc đầu tiên, một cái norm mà mọi người hay bị gặp phải, đấy là khi mình chủ động quá ấy, thì mình có bị coi là slutty hay không. Tức là mình hơi lả lơi quá. Tự dưng làm phụ nữ mà phải nói cái câu là nó giống như cái việc như là đừng nói đến chuyện lên giường. Mình vào một cái quán bar ấy thì mình thấy phụ nữ là phải ngồi im, một số các cái body language để cho cái người tiến đến và mời rượu mình, chứ mình không phải là người nào yo cầm ra cùng ly với lại một anh đẹp trai, đúng không? Tại vì là đi về nhạn mình thì đấy. Không, vào cái lúc mà xin lỗi say rượu hay là bắt đầu có các nhóm bạn đến không nói gì, nhưng mà cái đầu tiên ấy là cái nó gọi là cái sự làm giá nó phải cao đã. Nó phải kiểu trông nó phải kiêu sa quý tộc, kiểu tay cầm ly cocktail một tí đã. Cái này thì mình nghĩ nó không phải về cái việc là thì có thể là gọi là cay đắng ở trong lòng thỉnh thoảng về tay không á, nhưng mà cái việc mà giữ một cái hình ảnh hơi kiêu sa ấy trong chuyện, nhất là chuyện lên giường á, mình thấy là quan trọng. Em không đồng tình với chuyện đó mọi người. Trời, thế giới này lúc nào chả có this với that mọi người. Đúng. Sẽ có anh săn, này, có kẻ bị săn. sẽ có anh này hoặc là anh kia. Ví dụ như bây giờ em giả sử như bây giờ em crush một người đi, đúng không? Và em may mắn em gặp người đó ở một cái quán bar đi, thì em sẽ không thể nào mà em ngồi em múa em đợi người ta được, mà em sẽ tới hẳn luôn, em sẽ chơi. Nhưng mà nó có không bây giờ ok. Thế thì bây giờ mình sẽ nói, thì mình bản thân nghĩ nó là hai cách. Ok. Bây giờ nhá, đã có một lần, cái này nói chuyện thật luôn nhá. Đấy là mình rất là thích một anh ấy kiểu ở trong quán bar kiểu đẹp trai si mê, cao lồng lộng. Nhưng mà mình không phải là cái người mà vì cái policy của mình, những cái kiểu như là đặt ra cho mình là mình không thể tiến đến và cũng ly rồi say hello được. Mà thực ra là một khi mình đã là cái kiểu người như vậy á, mỗi lần mình say hello nó đau đớn lắm. Tức là nó hay bị hỏng á. Nên là khi mình sau những cái lần như vậy rồi thì mình không có thử nữa. Và mình tốt nhất là mình ngồi im, giữ giá làm nộ. Thế nhưng mà nếu mà trong đầu mình rất là thích người ta ấy, thì cái ánh mắt của mình nó sẽ tỏ ra. Và sau này cái chuyện này nó chỉ có trong phim thôi, nhưng mà với thì mình cái buổi tối mới là y như vậy. Tức là chúng ta có thể năng lực của chúng ta. Eye contact. Eye contact không cho đủ, phải dùng suy nghĩ, sức mạnh của ý chí, dịch chuyển anh cao to đẹp trai đấy gần vào mình. Và sau cả một buổi tối là anh ấy đi đâu mình cũng nhìn theo, và kiểu ánh mắt tò mò và kiểu dùng cái năng lượng lý trí để kéo anh ấy về, thì anh ấy đến lại thật. Má ơi, em còn cảm thấy nó creepy gì đó. Trời ơi, giống như là bây giờ đang ngồi trong quán bar mà em đi vệ sinh, cái người đó cũng kêu sao em đi kêu nó giờ ta. Trời ơi, em tự biến thái gì có. Để chúng ta không đi lung tung thì em thấy là nãy giờ mình đang xài 3 cặp từ là chủ động hay bị động nè, cho và nhận nè, top và bottom nè. Thì có phải bây giờ mình đang nói đến chuyện chủ động hay bị động đúng không? Ok. Em sẽ là cái người, ví dụ trong cái setting là quán bar thì thường em sẽ rất ngại chủ động, vì em có một nỗi sợ rejection. Fear of rejection, sợ bị từ chối. Rất tự tin trong tất cả mọi chuyện nhưng không tự tin lắm trong chuyện đi săn. Và nó còn dẫn tới một số những cái điều đáng tiếc. Ví dụ như có một lần đấy đi vô club ở Đài Loan, thì cái người mà mình thích nhất trong club luôn, đẹp trai dã man luôn, mà nghĩ là nó sẽ không bao giờ thể nào để mắt tới mình được hết á, thì mình không quan tâm tới người đó nữa. Thấy là thôi cao quá dám tới, không dám chủ động nữa. Đi lên sân khấu nhảy vui đùa với bạn, tung hê các kiểu thỏa thích. Tới lúc mình đi về, 3 đứa đi về, đi ngang qua anh đó, anh nó khều lại nói mấy câu tiếng Hoa với mình. Tiếc, trời ơi
tiếc trời ơi đất hỡi luôn. Thứ nhất không hiểu là bạn đó nói gì, thứ hai chuẩn bị lên taxi đi về với người ta rồi mà lúc đó còn nhỏ quá, cũng chưa có kiểu mà tao bay về đi, tao có chuyện gấp cũng không được. Thế là nhìn người ta xong người ta nhìn mình xong rồi đi nhạc Trung Hoa nổi lên. về mà rầu tới bây giờ vẫn còn nhớ lại. Tuy nhiên những lần sau đi club vẫn tiếp tục câu chuyện, không dám động đậy gì đúng không, ngại không tấn công. Này thế nhưng mà bây giờ nói đến một cái chuyện khác, tức là thì mình cũng là cái tuyếp mà mình không bao giờ chủ động. Thì có một lần anh này cũng đang tán tỉnh nhắn tin nhau thôi, thì anh mới nói là em muốn ăn gì tối nay, có chuẩn bị date. Thì mình nói một câu rất là bình thường. Cái thời đấy mình nói là I'm a meat eater. Rồi xong là người thích ăn thịt thôi, người thích thịt thôi. Xong tất nhiên là vì mình nói cái câu đấy mình xấu hổ quá thì mình cũng lè lưỡi như là có một cái kiểu 2 chấm P, hiểu không? Xong rồi thế sau đấy thì mình đến nhà và chả thấy có thịt tha gì hết, chỉ thấy anh kiểu 6 múi kiểu vạch sẵn áo ra. Xong mình bảo là thế sau anh mới nói là sau đấy thì kể lại là rõ ràng em nói là meat eater, đấy là cái tín hiệu mà em đã gửi cho anh rằng là em muốn chủ động và lao vào chuyện tình dục luôn. Nên mình mới nói là tình ngay mà lý gian ấy. Tại vì là mình hoàn toàn không phải là nghĩ, chưa bao giờ thì mình nghĩ dám trong đầu là anh ơi hãy có câu chuyện tình dục đấy. Chưa bao giờ mình là cái người đấy luôn á. Mình không dám đến cái việc đấy. Và mình hay nghĩ là nó phải qua một vài các cái lớp lang. Nhưng mà đấy, thỉnh thoảng tai nạn. Trời ơi chị, cái tai nạn của chị nó rất là kỳ cục luôn mọi người. Cái câu này là cái câu mà dịch ra tiếng Việt theo kiểu là em muốn ăn anh á. Em muốn ăn thịt. Trời ơi. Mà ngộ ha, mình bị thu hút bởi những người tự tin. Mình biết được cái chuyện đó, nhưng mà mỗi khi cần phải có cái sự tự tin thì em sẽ không làm được chuyện đó. Vẫn cứ ngại mà. Thế thì Trang là người như nào? Thế bây giờ mỗi lần mà sau, giả sử cái tự tin nó đến từ cái việc là mình sợ từ chối. Thế ví dụ bị từ chối thì Trang thì thôi mọi người, tại vì mình không sợ mất. Quan trọng ở chỗ là giờ mình không có gì để mất trong câu chuyện đi cô trai cả, cho nên thôi. Thì giống như muốn trúng số nhưng không bao giờ đi mua vé số đúng không? Tụi mình đang bị rơi vào tình trạng đó đúng không? Thì cứ đi thôi. Bây giờ nếu như bây giờ anh không chịu đi, ok, quan trọng ở chỗ là cho dù mình có chủ động ấy, thì mình cũng phải có chủ động, có standard. Mọi người là chủ động cũng có một ít những thứ điều kiện nhất định mà không vượt quá. Ví dụ như mình sẽ không có muốn là mình xỉn sờ mờ lơ ra hoặc là quá vồ vập rồi mình không nhớ gì hết, rồi mình tới mình nói, mình đâu có biết mình nói gì với người ta đâu, thì cái đó đối với mình thì cái đó là cái ân hận á. Còn nếu như mà chỉ tới và nói ví dụ như ôi anh ơi em là em I crush on you, là em thích anh lắm, nếu như mà anh có thời gian á thì mình có thể gặp nhau sớm được không, hoặc là em có thể mời anh đi uống nước. Xin lỗi, thôi bây giờ phải tìm một cái ở giữa đi. Tại vì Trang là extreme lắm. Trang kiểu đã kiểu ý là tương đối bạo dạn rồi đúng không? Và từ những cái người như kiểu vẫn đang ngồi cầm ly cocktail ở đây này, chờ mãi dùng năng lực lý trí để kéo vấn đề là đến em này. Đã từng ở vị trí giống như chị và anh Nam. Tức nghĩa là em không đi cua trai nha mọi người. Hồi xưa em bị một cái ám ảnh ở trong đầu là em đi cua trai em sẽ bị thua. Tức nghĩa là em sẽ không cua được người ta. Nhưng mà đến bây giờ thì em nhìn nhận lại, thật ra nó nằm ở cái chỗ là ngày xưa mình sợ nhiều quá, cho nên thành ra là mình không có control được, mình không có kiểm soát được hành động của mình. Dẫn đến là đôi khi mình sẽ bị rơi vào cái tình trạng là những cái hành động của mình nó kỳ cục. Còn em là cái kiểu xác định luôn, đi vào club chắc chắn sẽ không về với ai hết ngoài những người mình đi tới chung. Thế là thay vì phải act cool hay là act quyến rũ, ngồi nguy hiểm bên ly cocktail thì không ra nhảy luôn, nhảy con điên luôn, chơi tới bến luôn, thì ai nhìn vô cũng thấy rất là vui, bởi vì mình tới đây để mình have fun mà. Đúng. Cái là cái chắc chắn em chẳng thà là em vui thật sự trong buổi hôm đó, còn hơn là em đi mua vé số ngồi chờ nó sẽ vui vào cuối buổi. Thôi thì người ta nhìn vô và thấy mình vui quá rồi, cái người ta cũng sợ, người ta không dám tấn công mình luôn. Thế thành ra mình rất chủ động trong cái chuyện. Chúc mừng em. Chủ động trong cái chuyện không về với ai hết. Không thì bây giờ thì mình nghĩ là nó sẽ luôn có cái giải pháp ở giữa. Cho những người mà chưa thể kiểu sấn sổ vào ngay được như Trang. Ok, em cần nghe những cái đó, em cần nghe. Kiểu act cool và kiểu thôi thà là có vui vẻ với bạn bè, có một đêm vui vẻ còn hơn là một đêm tiếc nuối ấy. Thì mình cái này mình tình cờ thôi, nhưng mà cái series mà How I Met Your Mother ấy, dạy mình có cái tập mà kiểu Have You Met Ted. Tức là mình hay, cái trò này chỉ là dùng được với phụ nữ thôi nhá, không biết là trong giới của nam thì như nào, nhưng mà mình hay giả vờ gắn ghép cái anh đấy với một người bạn gay của mình để anh đấy dãy ra là không. Thì mình bảo, thì bao giờ thế là Have you met Nam? Thì anh bảo ok Nam, hello Nam, anh nói chuyện Nam một lúc, xong rồi mình sẽ nói là Are you gay? Like, anh sẽ nói là không, so okay, so we talk. Thì tức là nó bỏ cho người hả? Chị muốn ăn không, chị đẩy qua cho có BD bạn chị.
Vậy là người ta là cái middleman của chị à? Đúng rồi, và chị nghĩ là cái tình bạn của gái thẳng và em sẽ rất vui vẻ làm cái vai trò đó cho chị. Wingman. Chim xanh. Đấy thì đây là một cái cách mà khi mà có bạn bè ấy, mình có thể dùng. Và mình cũng thấy nhiều các cái bạn gái của mình họ cũng lăn xả theo kiểu là sẽ hay ra nói. Tại vì cái lời nói của người nói là ê bạn tao hơi thích mày đấy ấy, thì là cũng là một cái mà mình đỡ phải nghe thì nó hơi lợi dụng bạn bè, nhưng mà đấy là sự thực đấy. Tức là khi mà mình đã không muốn chủ động nhưng mà mình vẫn muốn chủ động thì mình phải chọn cái điểm ở giữa cái vùng xám để có thể mình vẫn đạt được cái mình muốn. Mà bạn mà nó giúp mình nó cũng vui lắm mọi người ơi. Thì thật là vui, nhưng mà rủ như ví dụ nó hai đứa cùng nhắm một anh thì không cái đấy nó liên quan đến nhá quy luật khi đi club. Đấy là no, là bro before hoe. Yeah, bro before hoe. Sister before mister. Đúng rồi. Đấy nhá. Đấy, thôi. Xong chuyện bị động với lại chủ động. Bây giờ câu chuyện lên giường nằm trên hay nằm dưới này. Đây là cái lớp tiếp theo của câu chuyện này. Đúng như mọi người dự đoán thì mình cũng là người nằm dưới. Nam cũng nằm dưới mà, nhưng mà nằm dưới có tư thế, nằm dưới có vị trí, có vai trò đàng hoàng. Rồi. Em trên dưới cũng được mọi người. Ở đây mọi người muốn nói theo nghĩa đen là kiểu ngồi lên hay nằm xuống, hoặc là đang nói theo cái chuyện cái position cái Không, thì mình nghĩ đang là cái chuyện nghĩa đen đấy, là thì mình vẫn luôn thích là có một cái nền. Cái nền là mình là nằm dưới. Cái nệm. Mình là cái nệm. Và mình nằm ở đấy. Chủ nghĩa starfish. Nhưng vào lúc mà quân địch đang kiểu như là sơ sẩy thì mình vung lên, thì cái đấy cũng là cái đấy là cái mà lỡ kiểu đấy thì mọi người được thừa hiểu mà, dù mình có là người cổ điển đến mấy ấy, trong cái câu chuyện tình dục á, nó là cái câu chuyện hai người. Và mình không có thể nào mà chỉ có ngồi hưởng, chỉ có nằm hưởng, phải có lao động. thì đấy, kể cả một người như thì mình cũng nghĩ là rất là phải chia sẻ cân bằng ra cái lúc mà mình nằm trên, có những lúc mình phải nằm dưới. Vì nếu như mà bây giờ khi mà chị chủ động hơn và sau đó cái người đó đi nói rằng là ôi nhỏ này nó dâm lắm, thì lúc đó chị cảm giác như thế nào? Bởi vì câu chuyện này là câu chuyện mà rất là nhiều bạn nữ ở Việt Nam cảm thấy không được thoải mái. Thậm chí người ta hay so sánh các cái cô gái Nhật ấy. Tức là hay mặc bộ đồ nữ sinh á, xong rồi sau đấy thì kiểu về kiểu hóa thú kiểu thế, thì phụ nữ hay bị đưa vào những cái hình ảnh như vậy. Giải quyết như nào nhỉ? Bottom cũng thỉnh thoảng những bạn bottom á cũng hay như vậy. Tức là em thì không nhá, ví dụ như khen dâm quá, em sẽ xem như đó là một cái compliment. Lời khen. Bởi vì em xin trích dẫn một cái câu trong phim mà em rất thích, là bạn đó thật ra là bên ngoài rất là gangster. Trong phim Shameless rất là gangster, đánh lộn, nhưng mà là bottom. Thì bạn đó nói với bồ vậy nè: just because I like what I like doesn't make me a bitch. Tao thích thì tao thích thôi, nó không được dùng cái đó để phán xét tao. Thì từ đó trở đi em mới thấy bottom cũng có tư thế mà. Không có bottom mấy anh đi ra chơi cục điện hay gì. Đúng rồi đó. Đầu tiên là phải lấy được về mặt nhận thức, thì mình phải gain được, mình phải lấy được cái sự tự tin lên, cái sự tự tin về cái vai trò và cái vị trí của mình. Rồi thứ hai, như hồi nãy có giới thiệu là Nam là kiểu người làm theo brief, làm theo cái giao dịch đó. Tức là mình cảm giác được là cái người kia thích là cái người lead. Ok, để cho anh lead, nhưng mà anh phải lead em tới được cái kho báu mà em cũng đang đi tìm giống anh. Còn nếu như mà người ta là cái kiểu người mà hơi khù khờ, hoặc là hơi bị đùa, không lead được, không có năng lực lãnh đạo, thì khi đó mình dùng lên. Tại vì sao? Tại vì mình không thể nằm chờ sung rụng để đem được cái mình muốn được. Mình phải có một chút xíu những cái tactic, những cái cách để cả hai cùng vui. Không ai phải cảm thấy bị chèn ép, nhưng mà cũng không ai cảm thấy tự nhiên được phục dịch quá tốt, còn mình đi về tay không. Thì mình nghĩ trong cái trường hợp của mình á, mình là cái người phụ nữ mà mọi người nhìn ở ngoài vào thấy quá là mạnh mẽ. Tức là mình kiểu lead này lead kia, chỉ tay này kia. Nên là rất là buồn cười là trong cái chuyện giường chiếu chẳng hạn ấy, cái người partner của mình luôn cảm thấy hạnh phúc vì thỉnh thoảng mình nằm kiểu đơ ra trên giường, mọi người cũng thấy hạnh phúc, bởi vì thôi được rồi, hóa ra là đây là điểm yếu của cô này đó. Và lúc tức là kiểu lúc mặt kiểu đơ ra là mọi người đấy, thì cái này mọi là người. Mọi người những người trong mọi người
What do you mean by mọi người? Và mình mới thấy là câu chuyện tình dục nó có rất là nhiều những cái contrast, cái sự mâu thuẫn á. Người ta hay có câu là trông vậy mà không phải vậy á. Và người ta sẽ embrace, người ta sẽ cảm thấy là người ta biết hai cái mặt của mình. Nên nếu mà mình là người chủ động thực sự, mình là người luôn luôn đấy hay bị gọi là dâm ấy, thì đấy chính là mình, đúng không? Mà người ta cũng phải nên yêu cái phần đấy của mình. Còn nếu mà mình trông có vẻ như là ôi dồi ôi, cô này sẽ vào và chiếm lĩnh thị trường này đây, nhưng mà vào trong đấy thì cô ấy nằm đơ ra, thì cũng là cái phần của cô ấy. Và nhiều khi thì mình nghĩ tình dục nó hay ở cái chỗ là chúng ta luôn nhìn thấy một cái góc mà nó rất là bí mật. Đâu có phải ai cũng nhìn thấy cái đấy đâu. Nhưng mà em đồng ý với chị cái chữ contrast. Tại vì nhưng mà cái này cũng là vì chị cho và nhận đối với người đối phương. Tức nghĩa là khi mà chị bình thường có thể là chị lead người ta, cho nên là khi người ta ở trên giường với chị cho người ta lead lại, người ta cảm thấy feel full nó. Như là bình thường mày hành tao quá nên tao hành lại mày, kiểu vậy. Xong rồi có một cái chuyện ví dụ như ở ngoài đời thì em rất là lúc nào cũng phải là chủ động trong công việc, hay là khi lên giường cái nhiều khi người ta phải khều. So relax. Relax. Mình kiểu toan tính quá. You need to relax. Viết kịch bản viral punchline. Bị nhưng mà khi mà mình let go, thật sự hòa mình vào cái đó, mình bỏ những cái rào cản đi. Khi mà ở ngoài đời mình rất controlling, mà khi mà lên giường cái có người control ngược lại mình thì nó cho mình cái mình đang thiếu. Rồi, nói về chuyện chủ động hay bị động thì mình đang nghĩ tới cái là tìm kiếm cái pleasure, cái khoái cảm trong tình dục, đúng không? Thì bên cạnh đó mình cũng phải tìm kiếm cái sự bảo vệ cho mình nữa. Thì cái người mà ngay cả khi bạn là cái kiểu người starfish nằm im trên giường, thì có một cái chuyện bạn cũng không thể starfish được, chính là đòi hỏi cái sự an toàn và tôn trọng cái sức khỏe của mình. Và cả bạn tình nữa, đó là cái chuyện đòi hỏi phải có biện pháp bảo vệ như là đeo bao cao su. Đúng không? Đúng rồi. Với lại đôi khi thì mình thấy là có thể cái này là sau khi mình đã làm xong cái tập mà bao cao su ai mua nhá. Đấy là hồi xưa thì mình luôn nghĩ rằng là mình không bao giờ mua, và người ta phải là người mua. Đấy, nhưng mà bây giờ mình mới thấy là đôi khi để đạt được một thế bị động ấy, thì mình phải có sự chuẩn bị. Có thể là mình phải, đấy, nó là cái câu chuyện mà contrast mình vừa nhắc đến, là nó sẽ có một cái mâu thuẫn lúc này lúc kia. Không phải bị động ở đây có nghĩa là không chuẩn bị tí gì, mà lại nghĩ là sẽ có thể an toàn, kiểu đúng kiểu như nằm chờ nằm chờ đấy. Thì mình nghĩ là nếu mà bạn đã chọn bị động ở trên giường, tức là mình nằm ở dưới, mình không phải là, tức là mình không quá là chủ động trong từng cái chuyển động của mình, không đưa nhịp, thì mình lại phải chủ động trong việc chuẩn bị. Đó. Nên là ngược lại, có được nói rằng là nếu mà bạn là người rất là chủ động trong các cái việc đưa nhịp này nọ, thì bạn hơi bị động trong việc bảo vệ được không? Hay lúc nào cái chuyện bảo vệ cũng phải là cái chuyện chủ động trước? Em cảm thấy rằng cái việc bảo vệ là phải chủ động, cho dù là bạn có chủ động hay bị động ở đấy được. Thậm chí là kể mọi người nghe một cái câu chuyện mà về cái chuyện cho và nhận không có công bằng, dẫn tới một cái buổi tối thật tệ nha. Là cái bạn đó sau cái màn màu đầu của hai đứa foreplay rất là thoải mái, rất vui vẻ, rất bình thường, thì tới cái màn anal thì vừa vô đùng cái nên mới kêu là anh ơi đau, người ta không ngừng. Người ta không ngừng thì mình mới nói không, ngừng ngay. Như mình hồi xưa thì mình sẽ cố gắng cắn răng chịu đựng, nhưng mà bây giờ mình lớn rồi. Không, mình không thể để như vậy. Thì mới ngừng lại hỏi là không, em đang rất đau. Thì người ta mới nói thì tại anh thích nhìn thấy boss đau đớn. Đối với anh tình dục mà không có đau đớn, anh thấy nó giống như ăn cơm mà không có nêm nếm. Và thế là buổi tối đi vào lòng đất ngay lập tức. Chứ còn gì nữa. Tại vì sao mình mình đồng ý là sẽ có những người có những cái sở thích đau đớn đó. Nhưng mà bạn đã có xin consent của mình chưa? Bạn đã xin phép mình chuyện đó chưa? Hai người đã có bàn chưa? Mình không hề thích chuyện đó. Và nếu mà cứ tiếp tục làm như vậy thì mình không thể là cái người chỉ cho mà không nhận được. Mình không có một chút thu lợi lộc gì về trong chuyện này hết. Rồi sau chuyện đó rồi, những cái lần sau, những cái chuyện khác nó nhỏ hơn, nhưng mà mình cũng sẽ là người chủ động. Ví dụ như đối phương không sạch sẽ, có mùi, thay vì cắn răng chịu đựng cho xong thì cũng sẽ yêu cầu nhẹ nhàng. Thay vì chịu đựng một cái cuộc làm tình không thoải mái, thì mình sẽ cố gắng chủ động trong những cái chuyện điều chỉnh trong suốt quá trình đấy, để kết quả là cả hai cùng vui. Trang thì có nhiều kinh nghiệm cái này đúng không? Ý là mạnh mẽ. Đúng là thì mình cũng là người, vì mình ở thế bị động nên mình cũng hay phải chịu.
Đúng rồi. Tức là mình hay nghĩ là hồi thôi xưa được thì cái em chuyện phải này cho chịu qua. Giờ thì không. Chị có thể là tại vì chị cảm nhận là chị không tự tin trong vấn đề đó, nên chị cảm thấy chị cần phải bị động và chấp nhận kiểu bị chịu đựng như vậy hay không. Ví dụ như em hồi xưa khi mà em chưa tự tin vào cái vấn đề sex á, thì em cũng bị rơi vào trạng thái là chấp nhận như vậy. Nhưng mà cho đến khi mình biết được mình là ai và mình biết được kỹ năng của mình tới đâu và mình có thể làm được gì cho người ta á, thì bắt đầu em học cách đòi hỏi. Thực ra thì mình nghĩ là nó liên quan đến sự chuẩn bị. Okay. Nếu mà mình bị kiểu bất thình lình á, thì mình cũng hay nghĩ rằng là ok mình chịu cái này. Thì đồng nghĩa với việc là có thể người kia cũng đang chịu một cái gì đấy của mình. Mình sẽ hay nghĩ là cái việc như thế, nên thôi nó cái consent ở đây, cái sự đồng thuận nó là cái im lặng, kiểu không nói ra thành lời. Đó. Nhưng mà mình nghĩ là nó rất khác giữa việc là chuẩn bị hay không. Còn mình đã chuẩn bị này, ví dụ người ngậm mình thơm tho sạch sẽ, cái chỗ bao cao su mình chuẩn bị sẵn sàng, ánh sáng các thứ mình đã set up, mình thì đã dosing kỹ lưỡng. Thì cái lúc đấy ấy, cái bị động hay là chủ động ấy, nó là cái việc là kịch bản hôm nay là gì, chứ nó không bị cái việc là nếu mà không có sự chuẩn bị ấy, thì bạn sẽ lâm vào những cái tình thế mà đấy mình rất hay phải chịu, hoặc là người kia sẽ phải chịu mình, bởi vì nó không đơn giản là nó không thể kỹ càng, nó không được hơi tréo nghe. Đúng rồi. Và đấy, gần đây á, em còn thích là thí dụ như mình có những cái mong muốn, những cái sở thích gì, mình chủ động hỏi người ta trước, bạn muốn gì không, bạn có cần chuẩn bị gì không, mình hỏi trước như vậy để tạo cái cảm giác thoải mái về cái chuyện trao đổi, cái chuyện communication, trao đổi nó cũng rất quan trọng. Thì khi mình biết được người ta thích gì rồi mà mình có thể chiều được, thì mình cũng có thể nói luôn mình thích thế này nè hôm nay, hay là mình role play. Đấy thì mình thấy sẽ có những cái yêu cầu gì đấy để cho cái cuộc yêu nó thêm nhiều hương vị. Chứ hồi xưa cái kiểu như mặc dù mình thích cái đó muốn chết luôn á, mà bây giờ mình cứ nằm chờ sung rụng, không bao giờ rụng, không bao giờ xảy ra công an hết. đi bắt cướp các thứ này nọ, đúng không? Vậy là vẫn là câu chuyện quay ngược lại, đó là good communication, good relationship, hay là good communication, good sex, kiểu như phải có nói chuyện, phải có trao đổi. Thì lúc đó bị động hay chủ động thì đều cảm thấy thích cả. Và ngay cả bạn là cái người mà chỉ thích thụ động thôi, kiểu submissive, cũng không có vấn đề gì với chuyện đó hết, miễn là bạn thoải mái với chuyện đó, người ta nhận thức được chuyện đó ở bạn là xong. Rồi, công nhận. Và cũng có rất là nhiều người á, họ theo một cái trường phái extreme như vậy luôn á mọi người, tức nghĩa là sẽ rất bị động và rất chủ động. Nhưng mà bạn đừng có cảm thấy quá lo sợ. Quan trọng là bạn phải có niềm tin vào sự bị động và sự chủ động đó của mình, và sẽ có một lúc nào đó bạn tìm được cái good match, tức nghĩa là một cái đối tượng phù hợp với bạn. Bởi vì trên đời này vẫn có rất là nhiều anh thích chủ động thôi nha, không thích con gái chủ động đâu. Và ngược lại, và cũng sẽ có những cái mảng rất xám giống như mình, đó là chủ động bị động thì cũng được, quan trọng là anh có năng lực hay không. Ok. Trời ơi, cái người bạn định kỳ của mình ấy, một lý do khiến họ trở thành một người bạn định kỳ và lâu năm với mình chính là bởi vì đây là một con người cực kỳ biết take care người khác, rất là quan tâm, rất là chăm sóc, cho nên mỗi lần gặp thì mình sẽ bớt đi cái áp lực, và mình biết chắc chắn luôn là mình sẽ được cảm thấy thoải mái, và mình cũng đem lại cái sự thoải mái cho người này, khiến cho định kỳ và lâu dài được với nhau. Rồi bây giờ xong cái chuyện tình dục á, nó sẽ đến cái câu chuyện một cái mối quan hệ tình cảm. Gần đây thì các bạn cũng thấy nó viral cái từ nóc nhà, tức là một ai đấy trong một mối quan hệ thì mình nhận thấy luôn nó phải luôn có kèo trên kèo dưới, đúng không? Sẽ luôn có một người mà trong cái mối quan hệ của tụi mình với cái partner hiện tại là 7 năm á, thì mình cũng từ trước nay mình hay là cái người mà mọi thứ mình quyết định. Thế nhưng mà tức là nhìn là biết là thì mình là nóc rồi đấy. Còn cái chuyện trong nhà ấy, nó sẽ có những lúc là người kia sẽ phải là nóc, bởi vì nếu mình là nóc hòa nhà hoài thì cái gì mưa nắng nó cũng đến mình rất là mệt. Đấy, nhưng mà mọi người nghĩ gì về cái việc là nếu mình là luôn là cái kèo trên ở trong tình yêu, tức là mình hơi nó có những cái trách nhiệm phải gắn phải không? Em sẽ bị chán đó chị. Tại vì nếu như mình cứ kèo trên mãi á, đôi khi mình sẽ không còn cảm thấy trân trọng cái người đối phương nữa. Bởi vì giờ là anh muốn làm cái gì á thì phải là em đồng ý, thì lúc này mình không còn appreciate, không còn biết ơn những cái điều mà họ làm cho mình nữa. Nên là cái gì nó cũng phải có xí, giống như cái cách mà chị nói là cái nóc nhà nó phải tùy, là ở bên ngoài thì ai là nóc nhà, ở trong nhà thì ai là nóc nhà. Như vậy thì nó sẽ dễ chịu hơn. Em giả sử giống như là em là một người rất là chuyên về sáng tạo, em thích những vấn đề sáng tạo, nhưng mà chồng sắp cưới của em lại là một người rất là logical, anh lúc nào cũng giỏi những vấn đề về tiền bạc tài chính đi,
Nếu như bây giờ em mà nóc nhà cả vấn đề tài chính nữa chắc là em chia tay luôn á. Không cần nữa. Dạ đúng rồi. Và những cái giây phút mà đụng tới những cái vấn đề về mặt tài chính và mình được người ta lead á, được người ta hướng dẫn á, tự nhiên mình cảm thấy rất là dễ chịu. Và mình cảm thấy gọi là ít nhất là trong mối quan hệ này cái sự cho đi và nhận lại nó rõ ràng. Sao mình linh cảm đây có 3 nóc nhà vậy nhỉ? Cứ nhìn phía ngoài vào không à? Em hả? Em chưa có nhà nên em không có nóc. Bây giờ em ngồi em nghe trong mê say và em nghe để em tiếp thu thôi chứ em không có một cái input gì hết. Nhưng mà không em nóc. thấy dating đó nha, nếu mà chỉ là dating thôi nha, là chuyện nóc nhà rất là rõ luôn á. Có thể là trong những cái mối quan hệ gọi là long term relationship như mình với chị Minh đi, thì nó phải kiểu này và kia. Nhưng mà lúc mà dating nó khác lắm luôn á. Trong hẹn hò ấy, nó đang là cái giai đoạn mà có những phép thử ấy. Dạ đúng sẽ rồi. có được sai đúng. Vậy thì với cái chuyện chủ động hay bị động trong hẹn hò, cái sự tự tin hay không, thì cũng xin nói với mọi người một cái insight của một người nhìn vào thì thấy rất là chủ động trong mọi thứ, nhưng mà đây Lười. chỉ chủ động trong công việc, trong đời sống, nhưng mà trong chuyện tình cảm thì rất là nhát và hơi bị thụ động một tí và sẽ bị thu hút bởi những con người chủ động. Và rất là mừng nếu như mà có một ai đó chủ động tấn công mình hoặc là chủ động mời mình đi ăn, đi cà phê các kiểu. Đây là cái personal PA của Nam gửi cho mọi người nha. Mọi người nhìn vô giùm Nam, đừng để Nam bị cô đơn chỉ bởi vì nhìn vào thấy nó chủ động quá. Sự thật cũng rất là mong manh, cũng rất cần một người lead mình. Ủa nhưng mà em thấy tại sao mà mình cứ phải chọn chủ động hay là bị động trong vấn đề hẹn hò để làm gì? Tất nhiên đấy là phần khổ kết như luận vậy của bọn nè. mình. Tại vì biết tại sao không? Khi mà người ta nhìn vào cái mạng xã hội đi, người ta thấy một người quá là tự tin trên mạng xã hội, công ăn việc làm này kia ổn định, thì người ta sẽ mặc định là ôi chắc là bạn này cành cao lắm đây, ôi chắc bạn này nhiều mối lắm đây. Đúng. Không, là một người chơi với rất nhiều những bạn cành cao và nhiều mối khác, họ cũng lắm mối tối nằm không. Đúng Bởi rồi. vì sao? Bởi vì họ đã rất là mệt mỏi trong số những cái chuyện chủ động khác rồi, mà bây giờ ngay cả cái chuyện yêu đương tình cảm họ lúc nào cũng phải là cái người chủ động mở lời. Và chưa kể cái chuyện mở lời đó sẽ đi kèm với nỗi lo sợ chính họ là những người sợ bị từ chối nữa. Rất là bất ngờ đúng không? Những người mà rất là hot, rất là nổi tiếng, tự tin mà hóa ra rất sợ bị từ chối. Tại vì càng cao, càng ở trên tầm cao thì Té lại càng sợ đau. mất. Té càng đau. Còn nếu mà trong chuyện tình dục thì mình nên thẳng thắn và chấp nhận là cái pleasure, cái khoái cảm trong tình dục nó không nên là một cái guilty, không nên cảm thấy tội lỗi về cái mà mình thích. Đúng rồi. Và nếu mà mình đã thích một cái gì đấy, mình hãy đối thoại về nó. Nhìn nhận nó như một cách bình thường, giống như là tôi thích vị sô-cô-la hay thích vị vani, thì nó chỉ là cái lựa chọn về khoái cảm thôi. Đúng, nếu như bạn không nói ra thì cũng sẽ đến một lúc nào đó bạn không chấp nhận được nổi thì bạn cũng phải ngừng lại thôi. Cho nên là hãy học cách nói ra và học cách trao đổi với lại cái người đối phương. Thì ngay cả khi mà bạn trao đổi á, nó cũng sẽ thứ nhất là tiết kiệm thời gian nè, cái thứ hai nữa nó sẽ đưa các bạn lên những cái cung bậc mới. Trong tình yêu cho đến tình dục thì nó dễ đều là những cung bậc mới hơn và dễ đạt được cái goal của mình hơn. Đúng, bạn sẽ không bao giờ biết được rằng là bạn có cái gì và bạn sẽ cảm thấy nó như thế nào cho đến khi bạn thật sự làm và tiếp xúc với chuyện đó. Mà em thấy nha, cái chuyện khoái cảm trong tình dục nó là một cái khá là hay, tức là bản thân mỗi người luôn đều hoàn toàn có thể khiến cho người kia lên đỉnh được về cái người ta mình có thể cho. Nhiều khi mình không biết mình có thể cho gì đâu. Yes. Đôi khi chuyện bị động của mình là một cái cho, đúng không? Yeah. Chuyện nhận của mình chính là một chuyện cho. Yeah, we never know. Người đối diện rất thích một cái gì đấy ở mình nhưng mà họ không dám mở lời để xin cái đó ở mình. Chính xác. Và cũng như ngược lại, mình cũng có thể rất thích một cái gì đấy ở người kia nhưng mà mình ngại, mình không dám đối diện với cái sở thích đó của mình thì sao? Bởi vì các bạn nên nhớ là ai cũng có một cái sở thích, cái gu, cái king hay cái fetish, đúng không? Đúng. Rất là nhiều người có những cái fetish, nhưng mà thay vì là chiều nó, học hỏi để tìm cái cách nào đó để mình đáp ứng được, mình gãi đúng chỗ ngứa thì thôi cứ để cho người ta gãi khắp nơi. Khi nào trúng thì trúng thôi, thì nằm chờ xung đụng như vậy thì hơi bị động. Thế mình nghĩ là trong chuyện tình dục thì bạn có thể chọn bị động, thay đổi vai. Thế nhưng mà có những cái việc mà liên quan đến tình dục bạn phải luôn chủ động. Chuyện bảo vệ là chuyện như vậy. Yes. Trong một cái mối quan hệ an toàn luôn là cái việc bạn phải chủ động. Nó không phải cái lúc này là lúc bàn về chuyện bị động hay chủ động nữa. Và đấy là cái lý do mà chúng tôi đồng hành với Durex. Và cũng vì Durex nên là chúng tôi tin rằng đây là một cái giải pháp giúp các bạn luôn có thể bảo vệ được mình. Yes, dù bất cứ một cái fetish hay một cái kink hay một cái gu gì đó, chỉ cần an toàn thì mình đã đi vượt qua được cái màn bảo vệ an toàn nó đã rồi, muốn đi đâu thì đi. Lúc đó tâm thái của bạn cũng sẽ dễ dàng và kiểu tận hưởng hơn rất là nhiều. Vì Giống chủ như động đó là điều rất là cần thiết.
Rồi, bây giờ cuối chương trình á, thì mình cũng thấy là mình đang đến tập thứ 4. Mình sẽ đọc những cái confession của mọi người. Nhưng đôi khi á, liệu là cái chương trình của mình có trả lời đến confession không á, thì mình xin được thay mặt cho hai bạn là mình sẽ trả lời cái phần đầu. Cái phần cuối đôi khi confession mình chỉ đọc thôi. Mình đọc để thì mình nghĩ là quan trọng là chúng ta có những cái cuộc đối thoại này, chứ không hẳn là chúng tôi có cái câu trả lời cho tất cả câu hỏi của mọi người. Nên bây giờ chúng ta sẽ đọc 2 cái confession của tuần này. Chúng ta đến với phần confession và hôm nay có 2 bạn nữ gửi về cho nên mời Nam đọc. Ok, để Nam đọc cho. Câu đầu tiên: quan hệ mà bạn gái em hơi ngại em có dẫn dắt mà bạn vẫn không chủ động, thì em nên khuyên bạn như thế nào để bạn đỡ ngại và chủ động hơn trong cuộc yêu ạ? Mong chị giải đáp giúp em. Hỏi 2 người á. Tức là bạn nam chủ động, nhưng mà bạn nữ nam thì muốn hơi bạn nữ thì ngại. Ê, vậy thôi đem đọc luôn câu tiếp theo, bởi vì câu tiếp theo nó trả lời câu đầu á. Ok. Đây, câu tiếp theo lại là một bạn nữ nha. Chị nghĩ con gái chủ động quá thì có slutty quá không ạ? Cá nhân em là con gái, em muốn chủ động trong khi quan hệ mà sợ người ta nghĩ sai về em. Tôi tức cái lòng ngực luôn á, tại vì ấy, từ trang chuối show qua tới cởi mở, Trang đã nói rất nhiều lần ở chỗ là chúng ta không bao giờ được áp đặt suy nghĩ của một người có dương vật lên suy nghĩ của một người có âm đạo và ngược lại, và chúng ta phải nói chuyện với nhau thiệt sự luôn nha mọi người. Bạn không chủ động vì sợ người ta nghĩ sai, nhưng mà bạn có nghĩ là người ta cũng sẽ nghĩ sai nếu bạn không chủ động không? Yes. Người ta nghĩ làm là gì bạn cũng nghĩ sai đúng không? Người ta nghĩ bạn không hứng thú rồi sao? Y chang như mua vé số, cái này là không chịu mua vé số. Thà bạn mua vé số, bạn nói ra, có thể là bạn sẽ hiểu được rằng là cái suy nghĩ của người đó như thế nào. Và sai 1-2 lần thì cũng không sao đâu mọi người à. Và cũng tương tự là nếu như mà người kia ngay khi mình nói ra chuyện đó mà họ có một cái nhìn không đúng đắn, một cái phán xét mình, thì đó chính là một cái vấn đề mà mình may mắn mình đã dò ra được. Đúng, và phải bắt đầu giải quyết. Tốn thời gian. Nó không chỉ đơn giản là chuyện chủ động hay bị động trong khi quan hệ, mà nó chính là cái quan điểm sống của mỗi người nữa. Chỉ có một cái điều mà Trang muốn nhắc nhở tất cả các bạn, đó là khi mà các bạn quan hệ, có thể là cái kỹ năng của các bạn rất là tốt, các bạn rất là skillful, nhưng mà hãy nhớ rằng là skillful không thôi, kỹ năng tốt không thôi, không làm nên vấn đề gì cả. Và đôi khi nó lại làm cho cái người đối phương cảm thấy bị ngộp á mọi người, bị ngộp, bị dè chừng và chỉ muốn tránh xa bạn ra thôi. Cho nên là phải nhớ rằng chúng ta có một công thức, đó là skillful cộng clever. Các bạn phải tinh tế một tí, các bạn phải thông thái một tí. 2 cái đó cộng lại với nhau thì bạn sẽ gonna be a queen or a king, tức nghĩa là những người dẫn đầu trong cái giường đó. Hãy nhớ nha, phải kết hợp cả 2 cái món đó lại. Dẫn đầu trong cái giường. Dạ. Chính xác. Phải thật là kỹ giùm mình chuyện này nha. Giống như em hỏi chị, giả sử như hả, chị đi vô chị hấp sắc gặp cái ông đó, ông mới kêu là em nằm ra đi, em như thế này đi, em như thế kia đi. Chị cảm thấy nó offensive, nó rất là kỳ cục. Nhưng nếu các bạn clever đủ, các bạn quan tâm tới, tinh tế tới cái cảm xúc của cái người đối phương á, ăn chắc. Còn nếu mà nhút nhát quá thì cũng phải hiểu là nếu mà mình quá nhút nhát, mình sợ người ta phán xét mình mà mình không chủ động, sẽ rất là nhàm chán. Và khi một người cứ phải làm hết mọi việc thì rất có thể người ta bắt đầu người ta mệt. Nam nghĩ vậy đó. Rồi. Như vậy là hy vọng các bạn đã có câu trả lời. Trong những cái tập tiếp theo ấy, mọi người cũng có thể tiếp tục gửi confession về, nhưng mà thì mình thử khuyến khích mọi người khoe giọng đi. Xem là chúng tôi có email là cởi mở@vietcetera.com nhé. Mọi người thử, nếu mà mọi người, tất nhiên cái này tùy. Khi là confession thì mọi người giấu tên, mọi người viết một cái email, mọi người thu âm một cái đoạn voice của mình, thì mình mới rất là khuyến khích. Và hy vọng là cởi mở đây để giúp các bạn, thực ra giúp thì không hẳn, thì mình nghĩ là chúng ta chia sẻ với nhau, chúng ta có một cái cuộc đối thoại về những cái vấn đề mà khó nói. Và khi mà chúng ta càng cởi mở ấy, thì mình nghĩ là cái cuộc sống của chúng ta cũng tốt đẹp hơn rất là nhiều. Ở cuối chương trình đương nhiên là chúng tôi rất là cảm kích Durex vì đã là nhà tài trợ của cởi mở. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành, và đặc biệt là với những bạn trẻ, nếu mà các bạn muốn mua Durex thì các bạn có thể tìm thấy gian hàng chính hãng trên Shopee Mall. Hôm qua em mới vô thử, đã lắm. Điêu quá trời điêu luôn, xong thiết kế đẹp ơi là đẹp luôn. Đúng rồi, bây giờ Durex Jeans còn có loại 30 jeans 30, tức nghĩa là 30 bao cao su á. Trời ơi. Một tháng, chúng ta có thử thách 1 tháng dùng hết 1 hộp bao cao su Durex Jeans. Hẹn các bạn trong những tập tiếp theo. Và rất cảm ơn các bạn đã đón nhận chương trình của chúng mình với một tinh thần cực kỳ văn minh và cởi mở. Nếu bạn là fan xịn của cởi mở,
Đừng quên vào Apple Store download phiên bản iOS của app Vietcetera. Chúng tôi có một bộ sưu tập bài viết giúp bạn cởi mở hơn trong cuộc sống và cuộc yêu.